Xin chào các bạn, thỉnh thoảng chúng ta vẫn nghe một số người tự xưng mình là người có trí nhớ siêu phàm, nhưng các nhà khoa học lại cho biết không phát hiện được người thực sự đã gặp qua là không quên. Và đa số chúng ta cũng vẫn hay cho rằng những người thể hiện khả năng ghi nhớ trong một cuộc thi đều là sử dụng sách lược hoặc phương pháp, thậm chí là cả các chiêu trò. Không biết nhận định của các nhà khoa học có chuẩn xác hay không, nhưng nếu các bạn biết đến 8 kỳ nhân có trí nhớ vượt xa người thường trong video hôm nay, thì bạn sẽ thấy khả năng con người là vô tận. Không cần ở đâu xa, họ ở ngay trên chính mảnh đất hình chữ S của chúng ta nhé. Ngay bây giờ thì mời các bạn cùng xem video để biết họ là ai nhé. Trên thế giới đã từng ghi nhận nhiều người sở hữu đôi mắt với khả năng đặc biệt như có thể nhìn thấy trong bóng tối, nhìn đồ vật cách xa hàng km hay giống như tia X, có thể nhìn thấy bên trong cơ thể con người. Và giờ ở Việt Nam cũng có một người sở hữu đôi mắt có thể phân biệt được 200 tờ giấy trắng. Năng lực thần bí của Tuấn Phi, chàng trai 21 tuổi, đã khiến Trấn Thành cũng như các vị giám khảo của siêu trí tuệ Việt Nam hoang mang. 200 tờ giấy trắng tinh không nếp gấp, không nếp nhăn, không bị cong. Thậm chí, trợ lý khoa học phải đeo găng tay để không lưu lại bất cứ dấu vết nào trên giấy. Nhưng chỉ với đôi mắt của mình, sau 20 phút tìm kiếm, cuối cùng chàng sinh viên đã xuất sắc tìm ra vị trí tờ giấy mà ban giám khảo đã chọn. Nhiều người đã tự hỏi cậu ấy đã làm như thế nào. Đây là điều không ai có thể lý giải được. Song nó cho chúng ta thấy rằng Việt Nam có rất nhiều nhân tài tiềm ẩn đang chờ được phát hiện và phát triển, và một trong số đó là Tuấn Phi. Đối với phần đông chúng ta, việc nhớ những con số khô khan và cứng ngắc ấy quả là một điều thật khó khăn. Nhưng không hiểu vì sao, chàng sinh viên 19 tuổi Huy Hoàng lại có thể làm những điều không tưởng khi tham gia siêu trí tuệ Việt Nam. Nhìn cậu sinh viên với gương mặt hiền lành, vóc dáng nhỏ nhắn và vẻ ngoài nhút nhát không ai nghĩ, Huy Hoàng sở hữu một năng lực khủng khiếp. Và quá trình thể hiện của nam sinh viên Đại học Bách khoa Hà Nội khiến MC Trấn Thành cùng ban giám khảo và tất cả khán giả xem chương trình phải khâm phục. Khi Huy Hoàng phải đối diện với thử thách ma trận số nguyên tố gồm 1380 số, mỗi số có 5 chữ số. Máy tính tự động tạo ra ma trận khác bằng 7 con số nguyên tố để giấu mật mã. Với khả năng tính toán siêu nhanh, trí nhớ khủng, Huy Hoàng chỉ mất 30 phút để tìm ra mật mã này. Đặc biệt, trong quá trình vượt qua thử thách, Huy Hoàng còn phát hiện lỗi từ ban tổ chức, làm lại thử thách và chiến thắng một cách oanh liệt. Năm, Gia Hưng, thần đồng toán học. Xuất hiện trong siêu trí tuệ Việt Nam tập mới đây, cậu bé Trần Gia Hưng, 12 tuổi, hiện đang học lớp 6 tại trường quốc tế BIS, thành phố Hồ Chí Minh, đã khiến khán giả không thể ngồi yên bởi khả năng tính nhẩm cực siêu cùng vẻ ngoài điềm đạm, tự tin. Gia Hưng đã cộng 20 số có 3 chữ số trong 15 giây, cộng trừ 20 số có 4 chữ số trong vòng 20 giây. Tiếp đó, với 1 phút 16 giây, Gia Hưng đưa ra kết quả 25.866.736, cho phép tính 4.816 nhân 5.371. Giám khảo ngỡ ngàng khi Gia Hưng thực hiện phép chia một số có 18 chữ số cho một số có 15 chữ số chỉ sau 11 giây. Thử thách đỉnh điểm khi Gia Hưng phải thực hiện phép tính khai căn với đáp án là một số thập phân khiến cả trường quay phải vỡ òa. Và cậu bé 12 tuổi chỉ mất 39 giây để đưa ra đáp án chính xác cho phép toán quá khó này. Trong khi cả 4 giám khảo và khán giả còn chưa kịp nhập dữ liệu vào máy tính, thì cậu bé Gia Hưng đã rất nhanh chóng đưa ra kết quả chính xác, khiến mọi người ngỡ ngàng thực sự. Với tài năng vượt trội, chắc hẳn cuộc sống của Gia Hưng cũng có nhiều điều thú vị.
4. Lê Anh Đức, thần đồng ngôn ngữ. Với chúng ta, việc học thêm một ngôn ngữ khác đã là vất vả rồi, nhưng ngược lại, cậu bé Lê Anh Đức dù chỉ mới 9 tuổi, nhưng cậu đã có thể học được 10 thứ tiếng. Anh Đức hiện đang học tại trường tiểu học thị trấn Vĩnh Tường, Vĩnh Phúc. Ngay từ nhỏ, cậu bé đã sớm bộc lộ năng khiếu trong việc học ngoại ngữ. Và trong chương trình Biệt tài Tí Hon mùa 2 năm 2018, Lê Anh Đức đã chinh phục khán giả với tài năng biết nhiều ngoại ngữ. Cậu bé khi ấy 8 tuổi có thể nhớ được bảng chữ cái của 10 quốc gia trên thế giới, trong đó có tiếng Trung, tiếng Ả Rập, tiếng Nhật, những ngôn ngữ được đánh giá là khó học nhất trên thế giới. Và một điều khó tin được cậu bé chia sẻ là anh Đức tự học 10 thứ tiếng qua mạng. Với mỗi ngôn ngữ, cậu bé chỉ mất khoảng 2 tiếng đồng hồ là thuộc bảng chữ cái. Còn các bạn học trong bao lâu? Ba. Lê Nguyễn Phước Vinh, thần đồng sử học. Gọi cậu bé là thần đồng sử học, quả thật là không sai chút nào. Nếu từng chứng kiến cảnh cậu học sinh lớp 9, Lê Nguyễn Phước Vinh thể hiện tại trường quay HTV của siêu trí tuệ Việt Nam, chắc chắn các bạn cũng há hốc vì kinh ngạc như thế giới hôm nay. 1000 cột mốc lịch sử trong nước và thế giới đưa ra trước mắt Phước Vinh, được xem như ma trận sử học vô cùng khó nhớ, đến mức nhà sử học Dương Trung Quốc cũng cho rằng đây là thử thách quá khó với bất kỳ ai. Thế nhưng Phước Vinh lần lượt hoàn thành nhiệm vụ ghép nối cột mốc với các sự kiện lịch sử mà không hề gặp khó khăn nào. Có bạn nào đã thử đoán mình có thể nhớ được bao nhiêu không? Theo tính toán từ ban giám khảo, mỗi khi tim bạn đập 2 nhịp thì cậu bé này đã ghi nhớ một mốc lịch sử. Và 1000 mốc lịch sử cũng không thể làm khó được Phước Vinh khi cậu bé này nhớ tất cả trong khoảng 20 phút. Hai. Mai Tường Vân. Sở hữu ngoại hình xinh như hot girl, Mai Tường Vân khiến cư dân mạng thích thú vì khả năng nhớ nhanh và lâu của mình. Trong tập 2 chương trình siêu trí tuệ Việt Nam, Mai Tường Vân đã trải qua thử thách ghi nhớ chi tiết chuỗi dữ liệu gồm kết hợp số, ký tự, chia làm 3 phần, mã vạch, tên viết tắt của người nhận và số điện thoại. Tổng cộng con số cô phải ghi nhớ là 2200 trong khoảng thời gian 2 tiếng đồng hồ. Cô nàng 9X này đã vượt qua các thử thách để tiến vào biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam. Với bộ óc có thể nhớ như thế thì cô nàng cũng không phải dạng vừa đâu. Tường Vân đã tốt nghiệp Đại học Mở Hà Nội, khoa tiếng Anh. Hiện tại cô đang sinh sống và làm việc tại Philippines. Trước khi tham gia chương trình siêu trí tuệ Việt Nam, Tường Vân đã từng tham gia giải đấu vô địch trí nhớ thế giới lần thứ 25. Một. Dương Anh Vũ. Đỉnh của đỉnh là đây các bạn à. Có mấy ai nghĩ rằng từ một học sinh dốt bị xếp loại yếu liên tục trong 8 năm liền, trong đó có 1 năm ở lại lớp, đến cấp 3 phải học bổ túc vì không có bất cứ trường trung học phổ thông nào chịu nhận. Do điểm thi tốt nghiệp quá thấp, Dương Anh Vũ quê ở Ninh Thuận lại trở thành một kỷ lục gia trí nhớ được mọi người ngưỡng mộ bởi anh là người đầu tiên xác lập 4 kỷ lục thế giới về siêu trí nhớ học thuật và được công nhận là người nhớ được khối lượng dữ liệu khoa học lớn nhất thế giới, từng được ghi nhận với các khả năng ở nhiều lĩnh vực như toán học. Anh có thể nhớ được hơn 20.000 số bi sau 3,14, 1022 tác phẩm văn học kinh điển thế giới. Nhớ được nguyên tấm bản đồ thế giới khổng lồ lớn nhất bằng 5 ngôn ngữ: tiếng Anh, Hoa, Pháp, Tây Ban Nha và tiếng Đức. Thậm chí nhớ được 10.056 mốc sự kiện lịch sử qua 7.000 năm của nhân loại và hơn 22.000 mục dữ liệu toàn cầu. Trước đó vào tháng 3 2015, Vũ cũng xác lập kỷ lục về khả năng ghi nhớ ở Thái Lan và trở thành người nước ngoài duy nhất đến nay được tôn vinh về trí nhớ bởi sách kỷ lục hoàng gia Thái Lan. Liệu có hay không anh chàng này đến từ một hành tinh khác các bạn nhỉ? Trong số 8 người có trí tuệ siêu việt, bạn ấn tượng nhất với người nào? Hãy thử làm một nhà khoa học để lý giải vì sao họ lại có một bộ não đáng kinh ngạc đến vậy. Nếu thấy video hôm nay hay, hãy like và share cho nhiều người cùng xem. Và bạn đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ bất kỳ video nào của Thế giới hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại!